từ lâu rồi tôi yêu màu áo trắng, màu áo trinh nguyên mùa hai buổi đến trường. Và từ lâu tôi yêu màu mực tím thân thương, gửi cho tôi nhớ một thuở ngây thơ. Mỗi lần tan học cũng tan ta áo trắng, đàn bướm xinh xinh lượn bay ngập sân trường. Ngày hè sang trao nhau dòng lưa vuốt vân vương, kỷ niệm đẹp êm trở về bôi hồi bâng khuâng. Cho tôi yêu hàng cây trước lắm nắng vương và ngoe, cho tôi yêu đường đi đến lớp phong cây ngã tre, cho tôi yêu hành lang êm lối bước chân thầy cô, cho tôi yêu từng viên phân trắng với bao mộng mơ. Và từ lâu tôi yêu màu mực tím thân thương, gửi cho tôi nhớ một thuở ngây thơ. Mỗi lần tan học từng tan ta áo trắng, đàn bướm xinh xinh lượn bay ngập sân trường. Ngày hè sang trao nhau dòng lưu bút vân vương, kỷ niệm đẹp êm trở về bôi hồi bâng khuâng. Chiếc lớp năm phương và ngoe, cho tôi yêu đường đi đến lớp bông cây ngã tre, cho tôi yêu hành lang êm lối bước chân thầy cô, cho tôi yêu từng viên phân trắng với bao mộng mơ. Dòng thầy cô thiết tha cho tuổi thơ, tôi không quên một đôi mắt đã cho tôi ngẩn ngơ. Trường mang tên thầy từ những năm 1960-1962.
hôm nay trở về lớp cũ trường xưa cùng nhau họp mặt kỷ niệm 55 năm ngày ra trường 1962-2017. Chúng con quây quần dưới chân tượng thầy, thành kính dâng lên thầy lãng hoa tươi thắm với lòng biết ơn đối với các thầy cô giáo, những người đã tận tụy ươm mầm ban và bạn cảnh, thay mặt cho các thầy và các bạn dâng hoa lên vạn sư biểu Trung Văn An. Rào nỗi nhớ, nhớ áo trắng bay bay, nhớ vai sát bên vai, tay sát trong tay, ngày nào đến trường tìm em giờ ở đâu? Chẳng lẽ em quên anh, chẳng lẽ em xa anh, chẳng lẽ trong mong manh trong tim anh chỉ còn nỗi nhớ, chẳng lẽ trong phong ba thuyền cũng theo khơi xa để cách chia đôi ta suốt đời. Ngày trở về Đinh Ninh gặp người em xưa, vui bên nhau vòng tay ấm, hạt nắng trong mưa, một chút xa xôi, một chút bồi hồi. Về thăm lại trường xưa, bỗng xôn xao biết bao kỷ niệm. Về thăm lại trường xưa, nghe xôn xao dạt dào nỗi nhớ, nhớ áo trắng bay bay, nhớ vai sát bên vai, tay sát trong tay, ngày nào đến trường tìm em giờ ở đâu? Chẳng lẽ chẳng lẽ em xa anh,
anh chỉ còn nỗi nhớ. Chẳng lẽ trong phong ba thuyền cũng theo khơi xa để cách chia đôi ta suốt đời. Ngày trở về đinh ninh gặp người em xưa vui bên nhau vòng tay ấm, mắt em khi nhìn anh, mắt anh khi nhìn em, tìm chút hương xưa hạt nắng trong mưa, một chút xa xôi, một chút bồi hồi. Ôi nhớ chàng ngày ấy, tìm đâu trường xưa kỷ niệm. Ôi nhớ chàng ngày ấy, tìm đâu một thoáng hương xưa. Ôi nhớ chàng ngày ấy, chúc thầy và học trường xuân mừng hạ khỏe vui năm mới.
và cái câu của Hồ Chí Minh dùng cái trong cái chủ đề là nếu mà hồi đó kiếp sau nguyện xin là cùng nhau bạn bè nên nhưng những điều của học trò đâu dễ người thăng
40 năm rồi, có những lúc có những ngày qua, nhiều thầy giáo, cô giáo đã đi xa mà bè bạn cũng tăng đời, cũng còn nữa. Nào, hết khổ kéo cho lên ngọn lửa, mà đời học sinh ta nghe nó như nào. Lương xa quê vỡ sang đầy, vươn cao, tình đã mà xanh, dù mà đời đã bạc. Thưa các bạn, hôm nay về cơ sở đã được ban tổ chức dành những thời gian để đọc mà anh chị em U70 Thank you.
bình yên